Hello, Xin chào. this is drum filter, 5 cubic for 1 hour and 10 cubic 1 hour. Đây là máy lọc cho 5 khối và 10 khối. Now open. Mesh 100 micron. Lưới lọc của nó là 100 micron. Yeah, this is 5,000 liter 1 hour. 5 lít trên 1 giờ. This filter 10,000 liter 1 hour maximum. Đây là cái máy 10 lít trên 1 giờ. Maximum là 10 lít trên 1 giờ. In one set have pump and control box. Một set của nó là gồm máy bơm và cái control điện, hộp điện. 5 cuba have two pipe outside, one this and one this. 5 khối gồm một cái ống vào và một ống ra. 10 cuba have two pipe go inside, and when clean everything, two pipe outside. 10 khối là gồm 2 ống vào và 2 ống nước đưa ra. 10 cuba sensor here. He can regulation up, down. Yeah, how you need. Tùy theo chỉnh cái phao cơ lên xuống. Nó có chế độ chỉnh lên xuống. Okay, if you have question, write for me. Thank you. Có bất kỳ câu hỏi tư vấn nào xin vui lòng nhắn tin cho chúng tôi nhé.